Trong cái video này thì thầy sẽ hướng dẫn các em cách sử dụng cái trình duyệt web, những cái chức năng cơ bản của trình duyệt và một số cái thiết đặt ở trong cái trình duyệt web. Thì để khởi động cái trình duyệt thì chúng ta có thể bắt đầu từ cái menu Start ở đây. Thì trong cái phần này chúng ta sẽ khởi động cái trình duyệt Microsoft Edge, là một cái trình duyệt mà trước đây nó là gì ạ? Là Internet Explorer ấy, được tích hợp sẵn vào trong các cái hệ điều hành Windows. Ngoài ra thì cái phần mềm mà Google Chrome cũng là một cái trình duyệt mà được khá nhiều người sử dụng. Thì hai cái trình duyệt này còn có những cái điểm tương đồng, nên thầy sẽ hướng dẫn trên cái trình duyệt Microsoft Edge, thì trên máy tính nào cũng có sẵn rồi. Đây là cái giao diện khi mà chúng ta khởi động cái trình duyệt. Thì chúng ta để ý phía trên trình duyệt này là có cái thanh địa chỉ. Thì trên cái thanh địa chỉ này cho phép chúng ta sẽ nhập địa chỉ của trang web mà chúng ta muốn truy cập. Giả sử thầy truy cập vào trang web trường đại học sư phạm thì thầy sẽ nhập cái địa chỉ tne.edu.vn. Thì khi thầy nhập thì các em phải để ý cái biểu tượng đây ạ. Đây có cái biểu tượng refresh, là cho phép chúng ta tải một trang mới, đúng không ạ? Bây giờ thầy vào một cái trang cụ thể ở trường sư phạm thì cái biểu tượng này đổi thành cái biểu tượng mũi tên gạch chéo hay là stop ấy, là nó cho phép chúng ta dừng cái việc tải lại, đúng không ạ? Nếu như trang web nó tải lâu quá thì ta có thể dừng lại. Ở đây ta sẽ dùng refresh để ta tải lại. Để ta thấy trang web đã được tải xong, đúng không? Thì nó chuyển thành refresh. Còn nếu đang tải dở thì biểu tượng này sẽ là biểu tượng stop, thì chúng ta có thể dừng lại. Thì đây là một cái giao diện, một cái trang web cơ bản. Chúng ta để ý ở trên trang web thì có những các cái đường link. Thì khi ta di con trỏ chuột vào thì những đường link này sẽ đổi màu và con trỏ chuyển thành dạng hình bàn tay, đúng không ạ? Để mở một cái mục trên cái trang web này thì chúng ta có thể kích vào để ta mở trong cái cửa sổ hiện tại, hoặc chúng ta cũng có thể kích chuột phải và ta chọn Open Link in New Tab để ta mở trên một cửa sổ mới, hoặc Open Link in New Window để mở trong một cái cửa sổ mới. Còn nếu như ta chọn Open Link in Private Window, nó sẽ mở trong một cửa sổ ẩn danh. Thì cái quá trình lưu web của các em nó sẽ không, xem cái trang web của các em nó sẽ không được lưu lại trong lịch sử duyệt web. Khi mà chúng ta truy cập một trang web thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể copy những cái nội dung này như bình thường, giống như ta copy các văn bản bình thường mà sau đó ta dán vào đâu rồi, đúng không? Còn đối với các hình ảnh thì chúng ta muốn lưu một cái hình ảnh trên trang web chẳng hạn, một cái hình ảnh nào đấy nếu như ta thấy đẹp thì ta có thể lưu lại. Giả sử như ta vào một cái trang web báo ấy chẳng hạn, ta vào trang VN Express. Đây, giả sử ta thấy cái hình ảnh này ta cần sử dụng nó thì ta cũng có thể bấm chuột phải để ta lưu lại. Để ta lưu một cách bấm chuột phải, chọn là Save Image As. Sau đó ta sẽ đặt tên cái file để ta lưu lại. Sau đó ta bấm vào Save là ta đã lưu xong cái trang web. Thì đấy là cái cách để chúng ta lưu cái trang web. Trong trường hợp mà chúng ta muốn in cái trang web chẳng hạn thì chúng ta sẽ bấm vào cái biểu tượng 3 chấm này ở bên tay phải. Sau đó chúng ta chọn Print. Và cách in ấn thì cũng tương tự như là trên các cái phần mềm văn phòng, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn cái máy in ở bên tay phải này, rồi chúng ta chọn số bản in ở bên dưới này. Được chưa? In theo chiều dọc và chiều ngang, in những trang gì, trang lẻ, trang chẵn, vân vân, in trên một mặt hay hai mặt, vân vân, đúng không? Nếu chúng ta muốn sử dụng cái hộp in hệ thống thì ta bấm vào Print Using System Dialog đây. Sau đó nó sẽ ra cái hộp thoại in hệ thống rồi chúng ta thiết lập, đúng không ạ? Còn trong trường hợp ta muốn in ngay thì ta chỉ việc bấm vào Print ở bên dưới là được. Thì đấy là cái cách để chúng ta có thể in được một cái trang web. Một cái thao tác nữa chúng ta cũng cần biết đó là chúng ta muốn lưu cái trang web này để chúng ta đọc khi không có mạng thì chúng ta sẽ bấm vào biểu tượng 3 chấm. Được chưa? Sau đó chúng ta sẽ vào tiếp cái mục là mục More Tool. Sau đó ta chọn là Save Page As. Đấy, sau đó ta đặt cái tên trang web này, đặt cái tên file này. Đây, giả sử ta lưu ở desktop. Thì trong những lần sau nếu ta muốn đọc trang web này chẳng hạn, nếu nó tải xong ấy, thì chúng ta không cần phải mở internet, chúng ta vẫn có thể đọc được cái trang web này ở cái trạng thái offline được. Thì đấy là một số cái thao tác cơ bản khi mà chúng ta duyệt cái trang web của mình. Thì cái này chắc không có vấn đề gì, đúng không ạ?
Tiếp theo là một số cái chức năng khác mà chúng ta cũng nên biết, đó là chức năng quản lý các cái trang web mà chúng ta yêu thích. Giả sử như trang web VN Express này là một cái trang mà chúng ta hay đọc chẳng hạn, chúng ta muốn lưu nó vào cái danh sách của mình thì ta sẽ bấm vào cái biểu tượng đây ạ. Cái biểu tượng thêm cái trang web vào danh sách yêu thích đấy. Đây, ta sẽ kích vào cái biểu tượng dấu sao, như ở đây nó đã có lưu rồi đúng không ạ? Đấy, hoặc ta thêm một trang mới nhé, giả sử trang dân trí chẳng hạn. Thì chúng ta mở trang web ra và ta sẽ bấm vào cái biểu tượng dấu sao ở đây để ta thêm vào trong danh sách các trang web mà chúng ta đã lưu, các trang web yêu thích đấy, nó lưu vào cái thư mục này. Ta bấm vào đăng là xong. Được chưa? Đấy, vậy quản lý các danh sách những cái trang web mà chúng ta đã xem, đã lưu vào danh sách yêu thích thì ta làm mà. Thì chúng ta sẽ kích vào cái đây ạ, cái biểu tượng hình ngôi sao, chữ favorite và phím tắt là Ctrl Shift O đấy. Thì toàn bộ những trang web mà chúng ta đã lưu nó sẽ hiện ở bên tay phải này. Đúng không ạ? Cái trang web nào ví dụ ta muốn bỏ nó đi thì ta có thể bấm chuột phải, ta chọn là delete. Đúng không? Ta cũng có thể bấm copy link để sao chép liên kết, rename và đổi tên. Đúng không? Còn trong trường hợp ta muốn mở lại cái trang web chẳng hạn thì ta sẽ bấm chuột chọn Open in New Tab để mở trong một cái tab mới, hoặc là Open in New Window để mở trong một cửa sổ mới. Đây là ta mở trên tab mới, nó sẽ ra ở đây. Thì đấy là cái cách để chúng ta quản lý những cái trang web mà chúng ta yêu thích và thường xuyên truy cập, thì chúng ta có thể lưu như vậy. Được chưa ạ? Một cái nội dung nữa đó là chúng ta muốn xem lại lịch sử những cái trang web đã xem. Thì tại sao cần xem lại? Thì có hai tình huống như này. Giả sử như là máy tính của chúng ta có một ai đó sử dụng, ta muốn xem là họ đã vào cái trang web gì chẳng hạn, hoặc là gì ạ. Trường hợp thứ hai là chúng ta đã từng xem một trang web và bây giờ chúng ta cần xem lại nhưng ta không nhớ địa chỉ là gì, thì chúng ta sẽ sử dụng cái chức năng là history để chúng ta xem lại cái lịch sử. Thì để xem lại lịch sử thì ta sẽ bấm vào biểu tượng 3 chấm, sau đó chúng ta sẽ chọn mục là history, hoặc cũng có thể ấn phím là Ctrl H. Thì toàn bộ những cái trang web mà chúng ta đã mở nó sẽ nằm trong đây, đúng không ạ? Trong cái mục history này. Và cũng tương tự như phần favorite thì chúng ta hoàn toàn có thể gì ạ? Có thể xóa này, có thể sao chép liên kết này, hoặc mở những cái trang mà chúng ta đã từng xem. Đây, ví dụ tôi mở cái trang VN Express mà ta vừa mở đây, được chưa ạ? Đấy, còn muốn xóa thì ta lại mở lại, sau đó ta cũng bấm chuột vào cái mũi tên ở cái dấu gạch chéo ở bên tay phải, hoặc ta ấn chuột phải rồi chọn gì ạ? Chọn delete. Đấy là cách xóa history. Đây là những cái trang mà chúng ta cũng mới đóng gần đây này. Trong trường hợp mà chúng ta muốn xóa toàn bộ cái trang web chúng ta đã xem thì ta sẽ bấm vào dấu 3 chấm lên cửa sổ history, sau đó ta sẽ chọn là clear browsing data thì nó sẽ xóa đi toàn bộ. Đó. Nếu ta muốn có cái nút history này trên trình duyệt thì ta sẽ bấm vào đây trên cái thanh lệnh này, bấm vào show history button in toolbar thì nó sẽ bổ sung cái nút history lên trên cái thanh toolbar. Đây chính là cái nút history đấy. Trong trường hợp chúng ta muốn xem mà những cái file chúng ta đã từng tải về thì ta có thể bấm vào cái phần download. Thì toàn bộ những cái gì chúng ta đã tải về nó sẽ được hiển thị ở đây. Chúng ta có thể xóa cái link đã tải đi bằng cách bấm vào cái biểu tượng thùng rác, hoặc là muốn xem cái thư mục chứa cái file ta đã tải, ta bấm vào biểu tượng show in folder này. Thì đấy là những cái thao tác cơ bản liên quan đến các cái file đã download. Một cái thao tác nữa chúng ta cũng cần phải biết đó là các cái thao tác về thiết lập trình duyệt. Thì ta sẽ bấm vào dấu 3 chấm, sau đó ta sẽ vào cái mục setting. Trong phần này thì chúng ta lưu ý là có cái mục Start Home and Tab. Mục này cho phép chúng ta thiết lập cái trang chủ trình duyệt. Trang chủ trình duyệt là gì? Đó là cái trang mà khi chúng ta mở cái trình duyệt ra thì nó sẽ khởi động cái trang ấy lên. Ví dụ như ở đây của thầy nó đang là gì ạ? Mở ra một cái tab mới, đúng không ạ? Hoặc là nếu ta chọn mục thứ hai là nó sẽ mở ra một cái tab mà ở cái phiên trước chúng ta mở cái trình duyệt ấy nó đã từng mở. Còn nếu ta muốn cố định, giả sử ta muốn nó mở luôn trang Google chẳng hạn,
thì ta bấm vào Open Gspace. Thì đây là cái trang Google đã được thầy thêm vào, đúng không? Đây cách thêm là ta bấm vào Add a New Page này, sau đó ta điền địa chỉ được vào. Ví dụ ta hay đọc báo thì ta có thể điền địa chỉ trang của VN Express, người ta bấm vào Add thì nó sẽ, khi chúng ta bật cái trình duyệt nó sẽ mở cái trang lên cho chúng ta. Còn cái tùy chọn thứ hai là Home Button là có hiển thị cái nút Home hay không. Đây chính là biểu tượng nút Home đấy. Thì đây ta bật như này thì nó sẽ hiển thị trên gì ạ? Trên cái thanh toolbar cho mình, đúng không? Mà đây ta có thể điền cái trang chủ, khi ta bấm vào đấy nó sẽ về trang nào thì ra có thể điền vào đây. Ví dụ thầy muốn là khi bấm vào nút Home nó về trang của Đại học Sư phạm thì ta sẽ điền địa chỉ là tne.edu.vn. Đấy thì đấy là một số cái thiết lập cơ bản mà chúng ta nên biết. Đây ta bấm vào Save để ta lưu lại. Đây ta sẽ tắt thử cái trình duyệt đi và ta bật lại nhé. Đấy, kích vào Close để tắt, hoặc cũng có thể ấn phím là Alt F4. Đây ta sẽ mở lại cái trình duyệt của mình. Chúng ta xem điều gì xảy ra. Đây ta thấy đã có hai trang là trang Google và trang VN Express đã được mở sẵn cho chúng ta. Đấy, như vậy là qua cái video này thì chúng ta đã nắm được các cái thao tác cơ bản đối với trình duyệt. Ta nhận biết được các cái thành phần, các cái nút bấm trên trình duyệt có ý nghĩa là gì, cách mở một trang web, đúng không? Cách in một trang web, cách tải các hình ảnh từ trang web về, rồi cách xem lại các cái tệp tin đã download. Thì chúng ta cũng biết cách thêm một cái trang web vào danh sách các trang yêu thích này, quản lý các cái trang web mà chúng ta yêu thích. Và một cái chức năng nữa đó là các cái chức năng xem lại các cái trang web chúng ta đã từng xem, cách quản lý các cái trang web này, rồi cách thiết lập cái trang chủ của trình duyệt web. Hy vọng là qua cái video này thì các em có thể thực hành được các cái yêu cầu đối với việc là sử dụng một cái trình duyệt web.